con. Mấy em đâu rồi? Mấy em đâu hết rồi? Sao lại được mỗi từng này? Lên trước đi đâu? Để anh đứng ở đây không? Lên trên lát thôi. Về đến đi cũng không quan tâm nữa, giống như đi lính rồi. Cứ ra dần dần gần đấy. Bò mò cái bùn á, đầy cái bùn á, rác cái bùn đầy nữa. Đi dầm trúng con luôn. Không có tôm rồi. Đây còn to lắm rồi. Nhật bắt cá. Thấy chưa? Rồi nhẹ nhẹ ấn lên rồi nhẹ. Đếm đây. Hả? Đây. Ở đây mà.
Mình còn có con chết đây thôi nè. Rồi. Ô xấu xấu. Đầy nó tê, mà nước chảy kìa. Đưa vào đây đây. Đây. Đâu có. Không phải cắt ăn luôn. Đó, đừng có một con cá to đó. Đây đây, con Nhật lấy cái con vào vườn, Nhật ạ. Quả nó ở mất đây. Để lấy thao đây, lấy thao lùa thôi, Nhật ạ. Một con. Cuộn đậm cả đống lắm mà. Ô tôm này. Tôm mắt nhìn thấy. Tôm nữa. Là ai nghe chuyện đấy? Con nó liền hỏi nói em tí nữa về. Đó. Đó bên tay trái này đây, à bên tay phải đây. Một con tôm. Ở đây mình không biết mấy đăng ở đây. Hả? Đó, nuôi đâu. Đâu tay này. Đăng. Cái quai cái bạn. Cái đồ đó lấy tay mơ lùa vô. Đến nhưng cả mớ đến đây. Nó đang nhiều trong học đá học đồ đi. Mình ướt đặt đặt nôi xuống kiếm con. Đi đây. Đây là bật người. Xuống mà kích. Lươn ăn lươn. Lươn nó đây. Qua con to đây. Đó. Tay này. Toàn đi con to. Gì? Tí nữa con thoản đến điện để tí nữa. Con cho hai đứa này đi con tôm. Quả có mấy con tôm nhật à? Mô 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 để anh. Chảy nhanh. Tôm á.
tôm đông rồi. Chưa được cái đông phải không? Một con này. Một con to. Con rất bự ở trong nó. Đá. Đá nè. Ừ. Từ lớp ao. Lấy kích vô là không có nhảy ra được. Nổ hết rồi anh nghĩ. Đi tìm trong bùn đi. Đâu ăn mình chỉ là hết rồi. Hết. Hàng có hàng mùn hàng cạn. Cạn rồi mình lúc đó hơi kinh. Có con đi đi đến mai vẫn bắt được rồi. Hả? Chưa múc mô đó còn mấy ngày rồi mà. Mình chưa mấy ngày. Hả? Từ đám cưới xong 12 đám cưới. À ông Phi. À ông 6 mùng 8 tháng 3 đám cưới. Còn nó. Ê. Đến đi em. Hai bộ tàu này. Nhanh lên đây, tao đi đâu rồi. Chạy vừa vừa ăn dầm thành công với bùn kết các bạn. Đừng có chạy. Đi từ tốn luôn.
buồn đi, dắt con mình tắt đi. Bây giờ là sao lại